ráng cố đi con, vì trời hực nơi hướng bắc, bụi giang nguy thắt ngặt thầy trò. Đứa học trò không có làm ngơ, chịu cực khổ để leo lên bờ qua bể ngàn. Con ráng tìm đi một người bạn, bạn hiền lành để phấn cạn đôi không. Tìm người hiểu lý thâm sâu, gợi thân gỡ phận sòng nâu quá ngày. Tìm những bậc ấy để trao tay gợi ý, cũng như mình nguyện với Đức Ngài, như nguyện thọ ký Quan Âm. Ngày đêm con sắm hối lỗi lầm, thương nghi buồn mình nhớ Phật, rồi thì thầm không quên. Nhớ nghe lời thầy, mình có tuổi tên trong văn bản. Kể từ đây mình thêm bạn bớt thù, nhớ rằng mình là một người hỡi ráng tu, nơi gia nội sĩ du hồn chi nữa. Nếu cái chén nó dơ mình đem rửa, nếu đói ăn cơm nghe trò, đừng nói ngửa nói nghiêng, đừng đóng lên hậu thọ hoàng thiên, thì ngài đâu có trừng trị tứ phiên thế này. Hôm nay quý trò gặp Phật, nhưng mà Phật là Đức Phật Thầy. Về ngủ đêm tỉnh dậy giờ này, bình sinh con nhờ đức hạnh quay linh. Thầy ơi độ trẻ chứng minh trong lòng, thầy hứa với con, thầy đem con đến Bá Tòng an vị trí. Nhưng gần rồi con ráng học đi trường thí trong đánh ba. Bây giờ còn thiết thiết tha tha, con ơi trễ học làm sao về trường đăng thí. Cuộc đời để nữa làm chi, nhờ đời ta ráng học ráng ghi đắc thành, ráng cố gắng. Mình nảy sanh ra Phật, rồi mình biến đi con, cái tật cái nguyền, biến rửa thân thành Phật thánh thần tiên, do mình đó cử kiến điều ác hàm. Đối với đời mình nam mô thông cảm, đừng có buồn rồi giá giảm tội mang. Từ đây con ráng sửa sang, trận đồ tái sạch kinh hoàng. Từ đây tẩy thải để lập lại cảnh này bồng lai đó. Rửa xong rồi cây cỏ cũng tiêu, đừng trông mong ít lại cùng nhiều, ráng mà tịnh dưỡng rồi thương yêu nhân loại. Tu cho tốt đi, để giống nòi mình sung túc, được vươn lên dựng cõi phúc nay mai, nước nhà thịnh trị trong ngày, trời trên minh chứng bậc nhân tài phiêu lưu. Nhân tài đó nhờ tu mới thành rồi quý vị. Mình tu sao mà bình trị được mình, thì ở bên ngoài đất nước sẽ sinh sinh, làng với xóm như mình tu đạo hết. Mở miệng ra thì thôi đoàn kết, chia sẻ ngọt bùi cho đến chết mà thôi. Không ai tranh chức tranh ngôi, không ai này bận mai tồi. Con ơi chứ bây giờ nay là mai lời, nên thầy kêu phải ráng chiều mơ tu cầu. Tu huyền diệu thâm sâu biết mấy, mình tu với đời mà để gỡ bẫy cho đời. Mình làm gương mẫu trò ơi, sớm chiều rồi bia tạc danh nơi khắp miền. Chứ không phải ngồi đó đi rồi mình tu tiên tu Phật, mà buổi hạ nguyên mình chưa siêu bậc phàm đời. Sự ăn nằm nói chuyện còn lả lơi, sự chung đụng còn kêu trời trách Phật. Không thương nhau làm sao siêu bậc, mình thương người đời mình bảo vật không hay. Nhờ đời ta ráng sửa xây, trời ơi hạnh diện giờ này con lo. Biết đường về rồi đó, dù sống to bão lớn, hay có gặp lũ giặc tần giặc hơn sang qua,
không sao hát bản nhằn ca Việt Nam thịnh trị nước nhà bình yên. Nhờ ấy, nhờ hậu thổ hoàng thiên, nhờ trời, nhờ đất, nhờ mình cử kiên tu hành. Vì mình không có giật, không có dành, mình không chân bá rồi hùng ánh làm gì. Nhưng sẽ cương quyết kiên trì nhẫn nại, ở tại gia cũng lại thường thường. Khổ vô sầu vô gặp thế lương, con cứ thẳng một đường về quê cũ. Ai thiếu sót mình đem lời nhắn nhủ, ai nghèo nàn mình giúp họ cơm no. Nói chuyện đừng nói gay go, dù họ có biển có gò không sao. Mình dùng cái lưỡi như cái dao, mình dùng tinh thần như cái búa vậy đó. Mình đập nát đá nào cứng đi, chặt cây chặt cối rừng thì do mình, cái miệng hiền thi đặng thành. Quý đạo nhớ nhau không? Đời tốt lắm đó. Mặc dù ta tranh ta giành gì ta chưa có biết ngọn ngành ra sao, còn mình biết được mau mau, mình truyền tay giúp họ rồi dụ nhau về miền. Ráng không? Đừng có nói thầy cuồng, thầy giải, thầy điên. Xuống nơi trần hạ phải kiên phải nhường, thấy ba thánh không thường thầy cũng sợ. Nhưng lỡ rồi trò thiếu nợ làm sao, xuống nơi đây sống bủa ba đào, miệng kêu thét kêu gào kháng còn. Gặp người hiểu thì không khạc nhổ, gặp kẻ hung tàn đâu bối bố gì đâu. Một mình ở tại rừng sâu, sớm chiều trao đổi không sầu không lo. Nếu nhớ đạo đó thì dịnh cái bé đò đi trước, nếu nhớ trò thì ngước mặt dòm lên. Nguyện sinh đất rộng trên nền trời cao, tha thứ cho tội tên người hiền. Thật là chí vô biên vô lượng, chúng con ráng đi, mình không có nói mướn nói kẹn. Thương chúng sanh cả xóm ấp huyện làng, thương nước Việt họ hàng còn liêu lòng. Đã gần chết mà còn mơ còn mộng, đã kề hòm rồi mà nghiệp cộng không hay. Hòm theo cái lũ ma Tây, hòm theo tinh quái, giờ này làm sao phải chi. Biết được đồng bào, biết tu biết sửa cho cao quá mình. Nếu biết được đó thì sử kinh mình ráng học, mình nói chuyện theo thánh hiền mà, đâu ai trách móc mình đâu. Nói ra không sợ không sầu, tình thương ban rãi âu quá nhiều. Nghe lời thầy đi nha, sớm chiều lượng đạo, tỉnh đi nha con, để học chữ thảo cho đầy. Chữ thẳng ngay nó đã bao quay, đừng bỏ dở rồi thầy buồn lắm. Không cần mình nằm trên chiếu gấm, nằm tấm vạt tre kìa, mình tắm nước trời ban. Anh hùng dân tộc không ngang, không nghinh, không chống, không lựng bàn cùng ai, chứ anh hùng chỉ khí nhân tài, đem ra mà giúp nước cứu nguy sơn hà. Anh hùng tận chứ khí hùng nào tận. Nghe thầy phiên đừng bận nữa nghe hùng, mình tu danh nổi như cồn, cũ nguy đời mạc ắt tồn ngày sau. Giúp dân chúng nè, giúp đồng bào đồng chủng, mũi tên ma bắn đâu phụng chúng con. Vì mình hy sinh đạo quả được tròn, hiếu cha mẹ nè, thấy không, vợ chồng con chung thùy. Mặt tình người đó ác độc gì rên rỉ, ta phó mặt trên đời vì ta trí mà con. Trí mình đâu có chịu lòn,
Trí thông đâu có đem chôn mất dùi ráng. Người trí sáng đó, lúc này họ vui lắm. Trời nhé, họ rồi, họ thấy mình, họ mới ghé, họ thăm. Để rồi sớm tối âm thầm trao qua đổi lợi tu tâm với mình. Họ ở đâu chúng con biết không? Họ ở dưới ánh nguyệt tinh, họ ở dưới động điện, họ ở con rập rình không ra. Họ đâu có ở cùng Nga, lầu son điện ngọc hay nhà cao sang. Họ có rẻ lắm đó. Họ bỏ, họ đi trốn rừng tàn. Như Thích Ca thành đạo có ngờ ngàn gì đâu. Ngày giàu nơi núi thấm rừng sâu, con ơi phải nhớ đôi câu thầy truyền. Đang cố gắng miên miên bất tử, sống mãi hoài học. Vì mình cử kiên rồi thì thiền lâm kia mình vô đó mình ngồi, được tỉnh tọa quả đâu nhồi gì nữa chứ. Thương đời đi con để rồi lỡ, mình nhờ đời kết thúc sẽ không nguy. Luận đời tri đạo vậy thì hôm nay thì kết luận ráng suy ráng tường. Thấy người ta khổ đó, mới chửi mình đó. Mà mình thương vô cùng tận, mình thương người sao mà lại sân hận chi nhiều. Cũng tiếng nói ra mà không biết quy điều, đem cay đắng ít nhiều rồi nuốt hận. Mình nói mình lãnh đó. Vì cửa khẩu này nè, mình thâu vô nè, mình nhận thì mình khám phá kho tàng, mình toàn sân hận thù oán. Vậy đi đừng có mưu toan, buổi chiều quăng lạnh tình tán cùng thầy. Ráng cố tu nghe không, mình thấy được bùn lầy, mình rút chân cho nó khỏi cảnh này con ơi. Nói thiệt đừng có nói chơi, chữ tu nồng mặn có Phật trời chứng trí. Hỏi con đang nói chưa lời gì, con đang niệm Phật từ bi trong lòng. Niệm cho nước đục thành trong vẹn vẻ, mình niệm tổ đi cho mát mẻ vui tươi. Niệm Phật đi mình chẳng có hư người, đừng có mất có bư ai nữa hết. Mình niệm Phật đi rồi mình đoàn kết, mình thương loài người cho đến chết cũng thương. Vì người không biết phơ sương, dạng dài trăm mảnh rồi mảnh đường nguy cơ. Còn mình biết đó, kịp giờ mình lên bên, mình rút cẳng lên vì thấy đến bùng lầy. Còn người đời kia thương xót không hay trơn, họ dặm giờ này không biết nữa. Họ dơ đó mà đâu gội rửa, còn mình biết hiện giờ này mình tựa bóng ai. Bóng Phật tướng của Như Lai, bóng Đà thiên cảnh rồi cõi trần ai nào bằng. Ráng đi trò bút văn kinh sự, thầy nói đây đó, mình đem chữ tu đi trừ khử ma yêu. Dù tai nghe nó lại réo kêu, tâm mình có hiện ra quỷ quái chính chiều không sao. Cắt ngang bỏ đi con, đừng để ba đạo để sống vậy. Nếu nó hiện cho thân mình nó nói bậy dữ hung, và nó khiến cho ta tội lỗi muôn trùng, làm sao cứu kịp rồi ngày cùng khỏi quý. Đây sắp tới đó, cái gì cũng ra hết. Trời tạo thanh nè, coi ai chết ai còn. Khi xưa ông có nói đó, hạ quân mỗi vật mỗi mòn, còn thầy đã nói với con bây giờ. Bụi hạ quân vô bờ vô bến, ai muốn làm gì đi đến mặt ai. Còn ta giác cuốc mang đai tâm mình, rồi để Phật hằng ngày đừng lơi. Mình tưởng Phật thì Phật trời nào có bỏ. Mình tưởng tiên thì ngài chỉ rõ quyền cơ.
Mình tưởng thầy thì thầy kiếp kiếp bây giờ đã giảng dạy mình để đứa qua bờ về bến Phật. Tới ngày mình cứ tưởng đi bảo vật, ăn uống ngon béo mập trên đời mình rồi mang tật nguy cơ. Thấy chưa, bệnh khổ chờ giờ, bệnh gì rằng ngập bên đi bờ phải rồi ai trị được. Vì nó dồn cái quả nhồi chi xiết, thuốc ở đâu mà trị mình, vì mình không biết nên hư. Bây giờ mình biết được vô dư thì con ráng tư tịnh, không hoại hư đâu trò. Mình cứu mình kịp đó, nghe không? Đựng mình lên đò ông tiên giáo, mình cứu mình được đó trò. Thầy nói khỏi đến Tam Bảo làm chi, tại tư gia ngồi đứng nằm đi, con soạn thảo coi bài gì đáng học. Luận trí đi rồi mình trằn trọc, bình luận đạo tri đời cho thức suốt canh thông. Ngày nay kết luận đứng đầu, kết bài thành tập khỏi sòng nâu nghe trò. Ráng vui vẻ nè, không không có lề nhờ hết. Mình làm nè, mình ăn có hết ở đâu. Tại vì mình sắm mua đó, mình để đó xà ngầu là mình cực nè, mà mình đâu có hay biết. Phật đi tu đó, thấy chưa, nồng nhiệt. Phật thẳng một đường rồi Phật biết nay mai, dù cho sỏi đá trong gai, nguyện làm Phật tổ Như Lai nhiệm màu. Ráng đi con, ráng tu lâu mới đắc. Cũng như mình xả cái áo quần mình dắt cho sạch ngần, chịu đau tay nó không có dơ bẩn cả thân, phơi gặp gió gặp nắng trần này mau khô rau. Người tu học cũng vậy, thầy nói ít, ở trong mình là ngôi Tam Bảo. Mình có sư phụ của mình rồi, chỉ đạo không nguy. Về nhà tưởng niệm mau đi, thuyền môn thầy đóng cửa rồi, ai ghi cho người. Phải cố gắng đi con, từ từ mới thành được. Mình đi cũng vậy, mình từ từ mình bước nghe chưa. Ở chân mình nè, sỏi đá thớt thưa, rồi gai dưới gốc á, rồi mình dẫm bừa tại ai đó. Tại dung rồi mình không có ngó, tại mình tu hành không gắn bó keo sơn. Mình tu chỉ khí không sơn, dù cho có thác ráng mang ơn trong đời. Mang ơn hết nhớ không? Đừng có ở tấp nập, hiểu lầm nhiều lắm rồi nha quý Phật tử ơi. Gió tấp sẽ bị trôi, từ đây kết tập thành rồi, đừng hiểu lầm nhau nữa rồi bác bối tội trời. Thương yêu đi, mình nhờ Phật nhờ trời, nhưng mình quên đi mình nhờ đức độ của cuộc đời này phong. Nhờ đời mình thấy mình trong, mình nhìn cặp mắt lưng trồng dành ngươi. Ráng đi đạo vui tươi nồng nhiệt, thầy nói ít, chúng con về phải biết phải dư. Để ta dùng tươi con người, để tu thành đạo phúc dư đàn tràng. Nay có dịp đó, thầy luận bàn chút xíu nè. Thầy đâu có ở chùa, bà đâu có ở miễu mới nói sao. Phần bà biển đổi lại chào, thầy thương đệ tử ngọt ngào khuyên lớn. Buồn ai giả ngọc không sờn, đem thân bố thí từng cơn cho rồi. Buồn ai đi đứng chưa nằm mà ngồi, thấy buồn ba tánh chưa phổi rồi công ơn. Buồn ai chí khí không sờn, giá ra mà không biết chớ mang ơn. Trời cùng là ghi tạc cho người ở đời, tội gì mà lánh nặng chưa vừa dời đông sống.
Tôi xưa đức tổ đức ông, mấy đời mà xuống thế dạy công hái hà, bây giờ trở lại mù cha mà còn chưa tại thế càng qua buổi cùng. Xuống đây phải giả điên khùng, nhịp tim mà nó đánh trùng trùng, biết bao nhưng mà cha chẳng chứ khóc gào. Bây giờ ta ở chứ tù lão chỗ ở đây, thương thầy tớ phải xa thầy, học đi con nhé, sau này gặp luôn. Học vui chớ học chưa chữ buồn, học cho mà hết tập chứ coi tuồng nào ra. Học hành thức dậy canh ba, con ơi nghe tiếng hét la, thầy về kêu trần việc hết đừng mê. Ráng mà chinh phục rồi về sớm mà hôm em. Nhớ ngày nghĩa đạo quẩy đôm ân cha, mà nghĩa mẹ chứ ngó dòm làm bia. Học soi gương sáng bên kia nâu sòng, áo qua dài sức chia với đời. Đừng có ôi hời mê chơi, gần ngày mà thi cử chưa à ơi khốn nàng. Học thông kinh sự rõ ràng, biến thiên lập lại khải hoàng. Con ơi bây giờ thấy đã tả tơi, ráng tu chút nữa coi trời đổi thay. Gái lại đổi thật là trái, người già sông mãi cho ngày mãi trường tồn. Đổi tiết lạnh rồi đổi hoàng hôn, đĩa cầu cũng đổi chứ xác hồn. Đổi luôn đổi thô, đổi giận đổi buồn, đổi kẻ điên cuồng rối loạn ngu si. Đổi người mù sáng biết đường đi, điếc tai mà nghe rõ không nguy cận kề. Từ đây sự đổi chứ mới về, con lo mà học tập chứ chỉnh tề đừng khoai. Học lý đạo hiện ngay thành đạo, học Phật tiên ta giáo cõi trời. Thầy buồn đời lắm con ơi, nhưng con phải ráng với tôn đời đừng sai. Dùng kim thép thần quay là trí, nhịn ăn đi bố thí thì ăn. Con ơi đường đá kê gần con thu, mà phước huệ cho hồng ẩn kề rồi. Đời sông bữa dập dồi muôn thở, hỏi lại con có nhớ cội nguồn thì giờ trần hạ rắn buông. Đi về cõi Phật gió luồn đưa qua, ngồi nhớ lại cung nghe đất Phật. Ta xuống đây qua mất tiêu điều, cũng nhờ giảng sự tình yêu, tình thương đất nước sớm chiều minh minh. Trời thương ta chí tình chi nghe, đất thương ta trồng trĩa giống lành. Phật thương ta được tái sanh, trở về mà đất ca khổ cứu quanh cho ngự hiền.